Jay vốn chỉ là một người rất là nhút nhát và ngại nói chuyện trước đám đông. Hồi nhỏ thì khách tới chơi thì mình thường hay là trốn ở trong buồng và không có dám ra gặp. Ngay cả sau khi mình đi làm được 10 năm rồi, mình vẫn còn rất là hồi hộp trước khi nói chuyện trước đám đông và bắt chuyện với những người mới. Nên hôm nay Jay sẽ bắt đầu thử thách chương trình 100 ngày gặp những người mới và cười với họ ít nhất 1 phút để chiến thắng nỗi sợ hãi của bản thân và để khuyến khích mọi người cười nhiều hơn nữa. Càng cười càng có lợi cho sức khỏe. Các bạn cùng theo dõi hành trình của Jay nhé.